Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 39, sau khi Diệp Phàm từ trong hôn mê tỉnh lại thì ở bên ngoài, đám người Cơ gia đã nhanh chóng đi tới tấn công đám người yêu tộc. Lúc này, sau khi Cơ Hạo Nguyệt xuất hiện, nhìn về phía hắn ta, tất cả mọi người mặt đều biến sắc, trong lòng cảm thấy vô cùng bất an. Nhìn hắn ta, thanh âm một vị lão bà vang lên nói: "Vì sao các ngươi tấn công chúng ta? Thân thể của ta đã đạt tới sơ thành, muốn cùng hậu nhân yêu đế chiến một trận. Thân thể điện hạ chúng ta không tốt, không thể chiến đấu, ngày khác hãy tới. Vậy thì đem yêu đế thánh binh lưu lại để ta dùng làm binh khí. Khẩu khí thật lớn, không biết thân thể có danh bất hư truyền hay không. Nếu muốn, các ngươi đều có thể xông lên. Để ta đến thử xem thân thể đến tột cùng đáng sợ đến mức nào." Dứt lời, lão bà tự mình tiến lên, kiếm khí trong tay xuất hiện phóng thẳng về phía trước. Đối diện với nó, Cơ Hạo Nguyệt bất chợt phóng người lên không trung, kéo theo trời đất đột nhiên tối sầm lại. Sau đó, ở phía sau lưng của hắn, một mặt trăng khổng lồ hiện ra, xung quanh nơi đây cũng liền xuất hiện một biển nước mênh mông vô bờ. Ngay khi lão bà lao tới, pháp khí liền tan biến vào hư không, thân thể cũng liền hóa thành huyết vụ, thân hình bị tiêu diệt trong tích tắc. Nhìn thấy nó, có người kinh ngạc nói, đây là dị tượng trong luân hải của những thái cổ đại năng, hắn lại có thể tu hành, không hổ là thân thể. Trong lòng Diệp Phàm vô cùng kích động, đây là lần đầu tiên anh ấy nhìn thấy luân hải của người khác, thế nhưng so với mình cũng không chênh lệch nhiều. Còn Cơ Hạo Nguyệt ở giữa không trung, thanh âm hắn ta một lần nữa vang lên nói: "Để lại yêu đế thánh binh, ta thả các ngươi rời đi. Ngươi thật sự cho rằng mình có thể ngăn được chúng ta sao? Ta biết các ngươi muốn khắc đạo văn, ngưng tụ thiên thế, mở ra vực môn để vượt hư không. Đã vậy, ta muốn lĩnh giáo để xem thần thể của ngươi như thế nào." Dứt lời, một lão bà trong yêu tộc liền lao lên phía trước. Sau đó, trọng bảo tỏa ra hào quang chói sáng liền phóng ra, đối diện với nó, công kích từ người Cơ Hạo Nguyệt đã liền phóng ra, đánh tan đi trọng bảo. Thế vậy, lão bà liền hóa ra một chùm sáng màu hồng phóng về phía đối thủ. Đối diện với nó, một luồng ánh sáng từ người tiên kia liền tỏa ra, ngăn lại toàn bộ công kích. Chứng kiến chuyện này, Nhan Như Ngọc liền truyền âm kêu lão bà thoái lui. Nghe lời cảnh tỉnh, lão bà kia liền lui lại, thân thể hóa thành một con chim lớn và bay đi, cơ thế dùng toàn lực phóng về phía trước. Thế nhưng, tên kia rất nhanh đã hành động, một luồng ánh sáng lại phóng ra, thân thể lão bà liền bị giam cầm lại bên trong. Thế vậy, hai vị nữ nhân yêu tộc hét lớn, thân thể phóng lên không trung, một cái trận pháp liền bao phủ hai người lại. Nhất thời, hai con dao long khổng lồ đã liền xuất hiện, sau đó phóng thẳng về phía trước. Ngay lập tức, nó liền đánh trúng người Cơ Hạo Nguyệt. Tuy nhiên, sau khi chạm tới người, nó đã liền nổ tung, tạo ra dư chấn mãnh liệt, hai con dao long cứ thế bị phá vỡ. Thế vậy, 5 người của yêu tộc đồng thời lao lên, pháp bảo trên tay liền xông thẳng về phía trước mà đánh. Thế nhưng đáng tiếc, chưa kịp tới gần, pháp bảo của họ đã hóa thành bột mịn. Sau đó, phù quang tỏa ra liền giam cầm tất cả ở bên trong. Đứng giữa không trung, thanh âm hắn ta một lần nữa vang lên nói: "Ta lặp lại một lần nữa, đem yêu đế thánh binh để lại. Người đừng vọng tưởng, đã như vậy, đừng trách ta đại khai sát giới." Dứt lời, Cơ Hạo Nguyệt bước từng bước về phía trước. Sau đó, thân thể khẽ động, hắn ta liền trực tiếp lấy mạng những người đang bị giam cầm khi trước. Cứ thế, tất cả đều bỏ mạng. Lúc này, hỗn chiến đã bộc phát, tất cả mọi người đều xuất thủ. Trong số đó, Diệp Phàm cũng nhanh chóng hòa vào dòng người, lao vào cuộc hỗn chiến. Quang hoa rực rỡ ngút trời, quần sơn chấn động, mặt đất vỡ nát, tất cả mọi người xuất thủ, những tiếng hét vang lên không ngớt. Nhan Như Ngọc như một mặt trời rực rỡ, công kích từ trên người nàng rất nhanh đã tỏa ra đánh về phía Cơ Hạo Nguyệt. Đối diện với nàng, tên kia cũng nhanh chóng lao tới, một luồng sáng cũng liền phóng về phía trước. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát. Ngay sau đó, từ người Cơ Hạo Nguyệt, một đoàn ánh sáng liền tỏa ra. Nhất thời, nó khiến tất cả người dính phải thân thể nổ tung. Thế vậy, Nhan Như Ngọc liền đưa tay ra, hình thành một màn chắn ngăn lại kình khí, tỏa ra trợ giúp mọi người ở xung quanh bảo toàn tính mạng. Thế nhưng, Cơ Hạo Nguyệt vẫn chưa dừng lại, từ trên người hắn ta, một cái cốt kính đã liền xuất hiện, tỏa ra hào quang chói mắt bắn về phía trước. Đối diện với nó, trong tay Nhan Như Ngọc, một đóa liên hoa tỏa ra hào quang rực rỡ, chiếu rọi khắp nơi này. Nhất thời, nơi đây liền được bao phủ bởi liên hoa rực rỡ. Thấy thế, Cơ Hạo Nguyệt cước đạp hư không, hắn ta áp sát, toàn lực trấn áp Nhan Như Ngọc. Thế nhưng, nữ nhân kia cũng nhanh chóng phá giải toàn bộ, dị tượng của luân hải liên tục bạo phát, tu sĩ bình thường không ai dám tranh phong. Cứ thế, cuộc chiến quyết liệt giữa hai người diễn ra. Đến đây thì hết tập 40 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.